Ui. Trời.
cân này. 10.000 một cân. Đấy, xuống hết cân. Tốt nhỉ. Ba cân. Udah sih mấy gì? Bây giờ làm cuốn ngọt nhỉ. Nào cháu? 10.000 một cân ạ. Cân này. Cho ông bao nhiêu nhỉ? Anh lấy mấy cân hả? 3-4 cân gì đấy, 3 cân gì đấy. Con bóc không? Bóc. Cân trong cái bóc nhỉ? Vâng. Đây là to. Chẳng cái bóc nó đi một tí. Vâng. Rất là đủ được. Gần 4 cân. Mang đắng mang ngọt đấy. Mang ngọt. Mang ngọt. Cái này là cuốn được hay nhỉ? Cuốn được, cuốn được vừa. Ở trong mấy củ thấp thấp này. Để cả bỏ đấy. Cả bỏ mai mai cô làm cuốn. Cái này. Bỏ đây. Tròn 5 cân luôn. 5 cân. Cô 5 cân tròn. Cô bóc nó cô. À, cô bóc á. Bóc. Nhà mai cô mới ăn. Bao tiền đấy?
Con ăn nhiều. Lực này to lắm. Cũng được. Em bắt con. Măng to nhỉ? Cây to nên măng to. Cái này là cuốn là có lửa luôn. Cái vỏ đầy cùi rồi chị ạ. Cái này đi xa chắc gì nát nhỉ? Được, cũng bình thường thôi. Từ cuối không nổi nhưng mà để nó vẫn to. Anh ra đây em, vậy thì bác đi lại. Đi chuẩn nhá. Này, cảm ơn chị ạ. Bye bye nhá. Để con bye bye cô đi. Bye bye. Mang đi cô ơi. Đây này. Mang bán thế nào? 10.000 một cân ạ. Em một ít này thì em lấy nốt cho chị nhá. Chị xem còn được 1 cân nhỉ? Rồi, chị cho em tính cho em 4 cân. Chị xin, chị cảm ơn em nhé.